Dù ngày hôm nay chúng ta sẽ sử dụng cây cúp kim cương ở trong Minecraft này để đào thật sâu xuống dưới, đào đến khi nào chúng ta tìm ra được đáy của xã hội, nhà cũ của đạt villa, nơi ở hiện tại của fan MU cũng như cộng đồng Weibo đang nằm ở đâu các bạn nhá. In their lives, nearly everybody has wanted to dig a hole down to the center of the earth. Mình xin lỗi vì mình phải dừng video lại rất là sớm, nhưng mà đúng các bạn ạ. Đây cái câu nói đầu tiên trong video này là đúng cái suy nghĩ của mình luôn. Hồi bé mình cũng rất là hay mơ về một cái ngày là mình hay là ai đó có thể đào được một cái lỗ xuyên thủng xuống dưới tâm của trái đất. The only problem is nobody ever has actually dug a hole down Ok, that far. như vậy là chưa qua làm được nha. This is the question that this video is all about. If humanity decided that digging a hole was the number one objective of our species, then how deep down could we actually dig with modern day technology? Đúng là nếu mà loài người mà làm chuyện đó thì rõ ràng là lúc đấy là chúng ta là chúng ta không còn có cái gì để làm nữa rồi, thì mới nghĩ cái chuyện rằng là đào một cái lỗ sâu nhất thế giới. Let's say that we start somewhere on the Earth's surface and just start digging from there. Not too far down. Cho quả hình đất Minecraft này là khá hợp lý đấy. Meters and we arrive at the standard grave depth in Western culture. So if you're afraid of zombies, this is how far down they'll be coming from. Dưới chân chúng ta 2 mét là đang có một đàn zombie đang đợi sẵn ở đấy các bạn ạ. Chỉ chờ thời điểm thích hợp là chúng nó sẽ lao lên mà thôi. A little further at 6 meters below the surface, we reach the maximum depth that metal detectors can pick up signals from. At 12 meters, we can find the deepest burrows dug by animals, like crocodile. Wow, 12 mét chúng ta sẽ thấy cá sấu à? Ok, zombie hay là pharaoh các thứ chưa đủ đâu. Chúng ta sẽ có cá sấu. Người ta là cá sấu lên bờ, đây là cá sấu đào hầm. A little further down at 20 meters and we arrive at the depth of the Paris Hầm mộ Paris. city of Paris, a tomb that holds the remains of over 6 million people. 6 triệu người. Wow, làm cái gì? Ôi, cái gì mà ở dưới này ghê vậy? 6 triệu người trong hầm mộ Paris. Ây cha. That distance to 40 meters down and we can see the deepest swimming pool in the world. Bể bơi sâu 40 mét. Ủa? Into it from the top, it would take nearly 3 seconds before you would hit the bottom. Rơi xuống từ trên xuống đấy là có 3 giây. Nhưng 3 giây cũng không phải là gì nhiều lắm đúng không? 1, 2, 3. Đếm xong như vậy là mặt của bạn là trở thành mặt đất rồi đấy. What? 100 meters down is the usual distance that governments bury their nuclear waste at. And Vãi, 100 mét là phải đào sâu chất thải hạt nhân như vậy. Nghe tưởng tượng 100 mét nó cũng không đến độ nào đúng không? Nhưng mà phải như là phải cực kỳ sâu như vậy thì mới có thể là bảo vệ được con người khỏi những cái chất thải hạt nhân. beneath that, at 105.5 meters down, is the deepest metro station in the world, located in Kiev. Đúng rồi, bây giờ mình cũng đã thắc mắc đây là thêm mấy cái tàu điện ngầm thì nó ở độ sâu bao nhiêu? Có vẻ như là nó vẫn ở trên thôi, chứ nó không sâu đến mức độ như thế này. Chúng ta chỉ có là 105,5 mét là đây là trạm tàu điện ngầm sâu nhất thế giới rồi. Moving on to 122 meters down, and we see the deepest known point that a plant's roots have ever reached. Một cây sung ở Nam Phi, 122 mét rễ cây xuống tới đó. Chả lẽ là con người phải đi kiểm tra từng cái cây một để xác định rằng là cái độ sâu của cái rễ nó cắm xuống đất là bao nhiêu mét rồi để tìm ra được cái cây chiến thắng. Làm thế hơi cực đấy. 220 meters down, and we arrive at the deepest river in the world, the Congo River. Sông sâu 220 mét. Beyond that, at 240 meters, you can ride through the deepest railway tunnel in the world that connects the Japanese islands of Honshu and Hokkaido. But chúng ta đã có đây rồi. Chúng ta đã có tầng hầm đường sắt, không phải là tàu điện ngầm mà là tàu hỏa được ở trên đi trên đường sắt ở Nhật Bản. Chuẩn quá, ở Nhật Bản là hợp lý rồi đấy. But at 287 meters down, you can drive through the deepest đường hầm đường bộ. Ôi, lái xe. Cái này là bắt đầu mình thấy là đáy xã hội lắm rồi đấy, nhưng mà vẫn còn này. 5 meters down, and you would still be vulnerable to the B-82 Earth-penetrating nuclear warhead. Bom B-82 là có thể sát thương xuống dưới 305 mét. Cái B-82 này không biết là có phải là kiểu là đời con cháu của cái bom B-52 không nhỉ? B-52 mà trước đây là hình như mình nhớ là đất nước chúng ta đã phải hứng chịu mấy quả bom nữa rồi đó. Mà quả bom B-82 là 300 mét thì bây giờ B-52 chắc cũng phải xấp xỉ, chắc phải cùng lắm là phải 100-200 mét đúng không? Thế mà nước ta chịu mấy quả bom như vậy rồi mà vẫn được như ngày hôm nay, ghê đấy. Incredibly though, at 392 meters, we arrive at the deepest well and possibly deepest hole ever dug by hand. Đào 400 mét xuống dưới. In the UK, and it was dug all the way back in 18. Người Anh hơi rảnh đấy. At 603 meters down, we arrive at something terrifying, the deepest vertical drop inside of a cave. If you were unfortunate enough to be in this cave and fall down this hole, the fall would be higher up than falling from the top of the One World Trade Center in New York. And
Mất 11 giây để Fall chạm would đáy. take you over 11 seconds before hitting the Ôi, bottom. cái ví dụ này là mình nhớ đến một cái vụ gần đây mà một em nhỏ mà em ấy rơi vào trong một cái lỗ cái ống á. Ống đấy mình nhớ là độ cao của nó chỉ có tầm là hình như là 30 mét hay sao ấy đúng không? Mà đã cực kỳ vất vả, phải mất bao nhiêu ngày trời để có thể đưa được em ấy lên. Một cái quả lỗ 600 mét như thế này mà rơi. Ôi, không thể tưởng tượng được luôn là bao lâu mới lôi lên được. 700 meters is where the Chilean miners were trapped at for 69 days back in 2010. Vãi chưởng ạ, kẹt 69 ngày ở độ sâu 700 mét ở cái hầm mỏ. Không biết có cứu được những người này không ấy? And 970 meters down is the deepest hole ever dug that still has an open sky above it, the Hầm mỏ Bingham Canyon open pit mine in Utah. Đào sâu tới cỡ nào thì mình vẫn nhìn thấy được cái bầu trời chứ đúng không? Chỉ cần hở một cái lỗ ra là vẫn thấy mà. This pit is so deep that you could place the tallest building in the entire world in the center and still have over 100 meters to the surface. Ui, nhìn này tưởng như kiểu một cái sân vận động bình thường ấy đúng không? Cảm giác vậy đúng không? Nhưng mà không. Much further down at 1,410 meters, 1400 though, is where the deepest concert ever held happened by the band Agonizer in Finland. Cái gì nữa? Ui, ê, cứ qua một cái là mình đang cứ nghĩ rằng là ok, đây là độ sâu nhất mà con người đã xuống được rồi. Con người làm những thứ gì đó rồi nhưng mà chưa. Thích hòa nhạc, vâng. Các bạn nhìn cái quả hình này đi, chắc chắn là các bạn đang nghĩ giống mình đúng không? 1,642 meters down is the depth of the deepest lake Ok. on Earth, Lake Baikal in Russia. Rồi, And đoạn lại nước Nga. 1,857 meters down is the deepest À, part of ok, the thung lũng Grand Canyon này. The deepest known cave on Earth is located 2,197 meters beneath Hang the động sâu surface nhất in 2100. Georgia. But the Ok, lỗ sâu nhất chúng ta vẫn chưa tới được đáy xã hội các bạn ạ. deepest hole that you could actually fall into goes way deeper than even this. Sâu hơn nữa. All the way down at 3,132 meters is the bottom of the Moab Kotsong mine shaft in South Wow. Africa. Taking the elevator takes 4.5 minutes to reach the bottom, but if you 4 phút rưỡi đi thang máy. Mình bình thường ở chung cư của mình cao tầm 15 tầng á, mình đi thang máy mất tầm 20 giây để đi từ dưới tầng 1 tầng trệt lên trên đến cái nhà mình thôi, mình đã thấy lâu lắm rồi. Mà đây đi thang máy hết 4 phút rưỡi ạ. fell into it from the top, Rơi it would xuống take you 25 giây entire mới rơi seconds xuống. for you to hit the bottom Lúc and rơi think chúng ta vẫn about có what thể you've nằm just ngủ done. luôn á. Long enough to receive and miss an entire phone call. What? Even Mà further gọi điện trong lúc rơi chúng ta có thể gọi điện thoại bảo cho bạn là ê mày ơi, tao đang rơi, tao vẫn đang rơi ở độ cao 3.000 mét này. Vẫn chưa rơi xong, vẫn còn đang rơi tiếp. Đấy, làm chuyện đó luôn. down at 3,600 meters is the deepest point that a multicellular organism has been found alive. Con sâu kỳ quái này ở đáy xã hội 3.600 mét. Không, chưa thấy nhà cũ của Đạt Villa ở đâu cả. Mình nghĩ rằng vẫn còn. Freaky-looking worm. But human beings Đấy, thấy themselves chưa? have been Bản thân con người thậm chí còn sâu hơn thế này. Đấy, các bạn thấy chưa? Đó, thế nào. deeper than this. 4,000 meters down is the deepest part of the deepest mine on Earth, 4.000 also mét. located in South Africa. Okay. The trip from the surface down to the bottom takes over an hour to complete, and the temperature at the bottom can reach a sweltering 66 Ok, degrees. chắc là càng gần đến cái tâm của trái đất đúng không? Là sẽ có nhiệt độ càng cao đúng không? Theo mình nhớ là cái tâm của trái đất ấy, nó là một cái lõi mà kiểu rất là to, rất là khổng lồ và các bạn hình dung nó giống như kiểu là cái lòng đỏ trứng ấy. Nhưng mà nó rất là nóng, như kiểu một cái mặt trời nhỏ đấy. Hình dung như thế cho nó dễ hiểu ha. 6,000 meters is the average depth of the oceanic crust beneath Lớp the vỏ ocean đại floor. dương dưới đáy đại dương. Way down at 8,848 Ok. meters is the height of Chắc chắn Mount rồi, cái Everest này thì if đúng it rồi. were placed underground instead. 10,994 meters down is the bottom of the Marianas Trench, which is the Sâu nhất đại deepest dương. part of the ocean. I already covered the depth of the Đúng, ocean in độ sâu đại another dương chúng ta đã video, từng xem but ở video trước đúng không? unbelievably, humans Nhưng have con người đã dug đào đất down còn sâu hơn như vậy. significantly deeper than even this. Đào đất thì tất nhiên là sẽ an toàn và sẽ dễ hơn rất nhiều so với chuyện là các bạn đào xuống dưới đáy của đại dương rồi. For reference about what's next, 11,800. Đây mới chỉ là gọi là tham khảo thôi chứ thực ra ấy là chúng ta chưa đào được xuống dưới đó. Tức là đối với con người á thì đáy là đây rồi, nhưng mà đối với thế giới ấy, thì chưa. 11,887 meters is the average altitude that a commercial airliner flies at. Okay. But deeper than that, at 12,262 meters is the depth of the Kola Super Deep Borehole, a project where the Soviet Union attempted to drill all the way through the Earth's crust. Con người đã đào được 12.262 mét rồi. Đó, tức là cũng có đào nha. The only
reached a third of the way there though, because the temperature at this depth 180 reached độ. 180 degrees Ui, Celsius. đáy xã hội có vẻ nóng đấy. Was too hot for the Không thể drill đào, to không thể continue khoan xuống dưới được operating nữa rồi. any further. The hole is also only 23 centimeters wide, so luckily you can't accidentally fall into it. Ok, lỗ rộng 23 cm mà cái lỗ của đợt em nhỏ là bao nhiêu nhỉ? Là rộng bao nhiêu nhỉ? Mình không nhớ cái đường kính lắm. If you dropped a quarter down the shaft though, it would take about 50 seconds before it hit the bottom. Rơi xuống đây chắc cũng cháy bùng đi rồi. Recently, however, this vẫn depth còn độ has sâu, been vẫn surpassed còn. by the Z44 Shavio oil and gas well, Mỏ dầu. which is drilled down to a Ok. depth of 12,376 12.376 meters. mét. That's the equivalent of stacking 15 Burj Khalifas Vãi, on top of each 15 other, tòa nhà. and currently represents the deepest hole that humanity has ever dug. Chúng ta đã có con số 12.376 mét là lỗ sâu nhất mà con người đã từng được đào. Tức là đây chính là đáy xã hội. Chính thức kể từ ngày hôm nay, các bạn đã biết được đáy xã hội là ở đâu. Con số chính xác của nó là bao nhiêu? 12.376 mét nha các bạn. Không biết là khi mũi khoan nó chạm xuống dưới đấy ấy, là họ có cảm thấy là đụng vào cái mái nhà không nhỉ? Hay là đụng vào được những cái đồ đạc trước đây của anh Đạt Villa không ta? The crust, however, can extend down to 70,000 meters Gì below đây? the Earth's surface, and the planet's center is located 6,371 Đây, kilometers down. tâm trái đất này. If the surface of the Earth is Lisbon, Portugal, and the planet's center is Astana, Kazakhstan, then humanity so far has just ventured this tiny, insignificant distance. Wow. If you enjoyed the video, Uầy, vâng, một sự so sánh mà mình thật sự là mình thấy rằng là con người chúng ta vẫn chưa làm được gì mấy. Một cái khoảng cách từ chỗ này đến chỗ này, đấy, một đường thẳng mà con người mới đi được có một xíu ở cái khúc này thôi. then humanity so far Phóng has to just vào, ventured đi được có một this tí này thôi này, để có thể chúng ta tìm được bedrock, cái block bedrock của Minecraft, block ở tầng cuối cùng. Thì chúng ta còn rất nhiều năm nữa mới có thể làm được. Hay là đơn giản hơn là chúng ta hãy phát cho tất cả những người dân trên trái đất 8 tỷ người, mỗi người một cúc kim cương hay là một cái xẻng kim cương nào đấy, và tất cả mọi người cùng đào. Có khi chúng ta tìm được đáy của đáy xã hội các bạn ạ.